Chào mừng các bạn đến với kênh Vi Diệu Channel. Bạn đã bao giờ bị ong đốt chưa? Cảm giác sưng vù vù, tê cứng, không mấy dễ chịu phải không nào? Trên thế giới có rất nhiều loài ong như ong mật, ong ruồi, ong vỏ vẽ. Trong đó phải kể đến ong bắp cày là một loài ong cực kỳ thông minh, đứng đầu danh sách về sự nguy hiểm. Nó khiến chính phủ phải gọi là loài ong giết người. Ong bắp cày khổng lồ châu Á giết chết hàng chục người trưởng thành khỏe mạnh cả ở Pháp, Trung Quốc, và chúng đang phát triển với số lượng cực kỳ lớn. Đáng tiếc là chuyện này vẫn xảy ra thường xuyên, cho dù bạn cố tránh hoặc là có xịt thuốc côn trùng đi chăng nữa. Sắp tới, nước Pháp sẽ tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để tìm ra cách đối phó với loài ong bắp cày khổng lồ châu Á. Trước hết, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về nó và cách xử lý nhanh khi bị ong bắp cày đốt nhé. Dưới đây là cảnh quay nổi tiếng cho thấy 300 con bắp cày khổng lồ châu Á đang tiêu diệt gần 30.000 con ong bản địa, đe dọa sự đa dạng sinh học. Đầu tiên thì chúng sẽ cử một con đi theo dõi trước để tìm mùi hương trước khi đội quân xâm nhập vào đàn ong. Nó sẽ đi qua mật ong và các tổ ong giàu ấu trùng, nơi chúng tiến hành chặt đầu những con ong bằng cách sử dụng các hàng răm sắc nhọn đặt gần miệng của chúng. Chúng là kẻ săn mồi rất đáng sợ. Thức ăn chủ yếu của chúng là bọ ngựa, ong và các loài côn trùng lớn. Loại ong này có thể xóa sổ hoàn toàn các tổ ong có hàng nghìn con ong bằng cách ăn cắp mật và nhộng ong. Vừa nguy hiểm, nó còn có sức lực siêu bền, có thể bay 100 km một ngày với tốc độ 40 km/h, tốc độ ngang ngửa một con chim diều hâu. Về địa bàn hoạt động, ong bắp cày khổng lồ châu Á thích sống ở vùng núi thấp, rừng rậm. Chúng ít sống ở vùng đồng bằng và vùng có khí hậu cao. Chúng tạo tổ bằng cách đào và chọn những đường hầm có sẵn do loài gặm nhấm đã đào, hoặc là chiếm chỗ những gốc thông đã mục nát. Nhiều khi thì chúng vẫn bay đi xa để tìm kiếm thức ăn. Chúng xuất hiện ở khắp nơi, từ vườn, hộp thư, bộ tản nhiệt ở xe tới các thùng tưới nước. Số lượng ong bắp cày đạt đỉnh điểm vào giữa mùa hè. Mỗi tổ ong dài 20 cm, thậm chí là 70 cm, nằm ở trên cây. Chúng có tổ chức xã hội cao, sống theo đàn. Mỗi đàn ong thì có ong chúa, ong thợ và ong non như các đàn ong khác, và chúng có sự phân công công việc một cách rõ ràng. Phân biệt với loài ong khác, ong bắp cày được phân biệt với những loài ong khác bằng phần bụng dưới nhọn và chiếc eo khá là nhỏ, còn được gọi là cuống ná. Phần thân này tách riêng với bụng và ngực với nhau. Chúng có màu sắc rất là đa dạng, từ màu vàng quen thuộc đến màu xanh kim loại và đỏ tươi. Trong đó, ong tò vỏ Đức là loài ong có màu sắc sáng nhất trong họ ong bắp cày. Với con người thì sao? Đây là loài ong lớn nhất và nguy hiểm nhất. Nọc độc của nó có thể tấn công vào hệ thần kinh và đe dọa tính mạng nếu không được điều trị kịp thời sau khi bị đốt. Một con có chiều dài gần 5 cm, vết chích đường kính 6 mm, mang chất độc gây chấn động thần kinh mạch. Loài ong giết chết người này phát triển với số lượng khá lớn và gây ra khá là nhiều rắc rối. Ông Eric, một nhà sinh học thuộc Viện Nghiên cứu Sinh học Côn trùng NRPE, cho biết mỗi ngày ông đã phải triệt phá ít nhất 6 tổ ong bắp cày tại châu Á, tại các vùng Nendes, bờ biển Đại Tây Dương. Mỗi tổ ong chứa hàng ngàn con ong. Vậy chẳng may chúng ta bị ong đốt, chúng ta sẽ xử lý như thế nào đây? Đầu tiên thì chúng ta cần phải loại bỏ ngòi ong, cào ngòi ong ra khỏi bằng một vật cùn và sạch, chẳng hạn như một con dao cùn, thẻ tín dụng hoặc là móng tay. Đừng rút ngòi ong ra vì động tác này có thể khiến cho nọc độc lan rộng ra. Điều số 2, rửa vết đốt bằng xà phòng và nước, tiếp tục rửa như vậy 3 lần một ngày cho đến khi nhanh hẳn. Thứ 3, chườm đá lên vùng bị ong đốt. Bạn nên bọc túi chườm đá và vài viên đá trong khăn. Nhớ đừng áp viên đá trực tiếp lên da vì như vậy quá lạnh, thi thoảng cần cho da nghỉ ngơi và chườm lại. Thứ tư đó là nâng cao vết đốt nếu nó ở tay hoặc chân. Bước này sẽ giúp giảm sưng tức thì. Bạn cũng nên cởi bỏ quần áo, trang sức, những thứ này sẽ rất khó tháo ra khi vết đốt bắt đầu sưng to. Điều số 5, tránh gãi hết sức có thể, nó sẽ làm tăng nguy cơ nhiễm trùng và bị kích ứng. Số 6, chữa trị là rất quan trọng. Tìm đến các loại thuốc như baking soda, cần gặp bác sĩ nếu bạn bị sốc phản vệ, ong bắp cày và những điều bạn chưa biết, và cách xử lý khi bị ong chích. Đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm. Các bạn nhớ nót lại khi cần dùng nhé. Tiếc gì mà không ấn thích và ấn đăng ký kênh cho chúng mình nào. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.